Xin chào tất cả các bạn. Để kiểm soát được lượng thức ăn dư thừa sau mỗi lần cho tôm ăn và điều chỉnh lượng thức ăn nhằm giúp giảm hệ số FCR nhưng mà vẫn giữ được cho tôm phát triển đồng đều và tốt hơn thì người nuôi tôm sẽ quan sát và điều chỉnh bằng máy cho ăn và cách canh nhá. Thì trong video ngày hôm nay FarmX sẽ hướng dẫn cho mọi người cách đặt máy cho ăn như thế nào là đúng cách và cách canh nhá làm sao để cho hiệu quả nhé. Có nhiều cách để lắp đặt máy nhưng hiệu quả nhất là đặt máy lên cầu nhá cố định trong ao. Mình sẽ làm cầu nhá cách máy bờ gần nhất của ao là từ 8 đến 12 m tùy vào diện tích từng ao để phân bố số lượng máy cho ăn. Đặt máy cho ăn cách mặt nước từ 70 cm đến 1 m. Nếu đặt máy quá cao thì thức ăn sẽ được rải với phạm vi xa hơn. Gió nó sẽ đưa ngược thức ăn lên thành cầu. Nên đặt hai nhá sàn ăn để kiểm soát lượng thức ăn cho tôm. Đặt nhá 1 cách máy khoảng 2,5 m. Đặt nhá 2 cách cái nhá 1 khoảng 2 m. Nhá thì nên cách đáy ao khoảng 15 cm. Nhá được đặt ở nơi thức ăn phun tới nhiều, phải thường xuyên kiểm tra thức ăn trong nhá. Nếu dư tôm ăn không hết thì phải điều chỉnh lại. Một là giảm thời gian máy phun thức ăn ra, hai là mình phải tăng thời gian nghỉ cho ăn giữa các cửa ăn. Hệ thống quạt nước phải đặt ngoài vĩ đạo rơi của thức ăn. Có thể tắt quạt gần máy phun thức ăn. Khoảng cách tối thiểu là 1,5 m bên ngoài vùng rải thức ăn nhằm tránh dòng chảy gom thức ăn vào hố siphon. Tôm khó bắt mồi. Mỗi máy cho tôm ăn tự động có thể đáp ứng từ 500 đến 700.000 con. Người nuôi cần căn cứ vào số lượng tôm nuôi trong ao và diện tích ao để quyết định số máy cần lắp. Nếu mà ao quá dài thì mình còn phải lắp thêm một máy cho ăn tự động nữa để đối diện với cái máy còn lại trong ao. Thời gian đầu của quá trình nuôi tôm ăn thức ăn bột mịn nên người nuôi có thể sử dụng cái cách cho ăn truyền thống là dùng tay vẩy thức ăn khắp bề mặt ao. 2 tuần sau khi thả giống, trong khoảng từ ngày 15 đến ngày 25 là thời điểm phù hợp để sử dụng máy cho tôm ăn tự động. Các máy cho tôm ăn tự động có thể hoạt động liên tục 24 giờ trong một ngày, nhưng thông thường thì người nuôi tôm họ chỉ sử dụng từ 10 đến 14 giờ trong một ngày thôi. Tôm size nhỏ thì cho ăn từ 7 giờ sáng đến 22 giờ đêm, tôm size lớn thì cho ăn từ 7 giờ sáng cho đến 19 giờ thì nghỉ không cho ăn nữa. Tuy máy được thiết kế để tự động vận hành, nhưng người nuôi cũng cần theo dõi và điều chỉnh lượng thức ăn sao cho hiệu quả bằng cách canh nhá. Khẩu phần, thời gian và tần suất cho ăn nên được hiệu chỉnh dựa vào sự quan sát thức ăn còn lại trong các nhá. Lượng thức ăn có thể tăng hoặc giảm từ 5 đến 10% dựa theo nhu cầu ăn của tôm. Có thể định kỳ cân tôm và ước đoán tỷ lệ sống để có thêm thông tin điều chỉnh lượng thức ăn phù hợp nhất. Trong trường hợp này, ta lấy ví dụ cụ thể, đối với ao có diện tích là 1.600 m2 và có mật độ là 250 con trên 1 m2. Tôm còn nhỏ, ban đầu ta sẽ cài đặt khoảng 2 giây máy phun thức ăn ra. Đặt thời gian cho máy nghỉ là 20 phút. Sau khi máy phun xong, chờ khoảng 15 phút thì mình ra dỡ nhá coi. Nếu tôm ăn hết thì giảm thời gian nghỉ của máy cho ăn xuống và cứ thế canh nhá liên tục, buổi sáng khác buổi chiều, ngày nào mình cũng canh. Hoặc lấy ví dụ khi tôm đã lớn, giai đoạn tôm ăn mạnh nhất vào buổi sáng là từ 6 giờ đến 9 giờ. Lúc này mình sẽ đặt máy cho ăn, quăng thức ăn ra khoảng 9 giây và 5 phút máy nghỉ. Từ khoảng tầm 10 giờ đến 14 giờ, sức tôm nó ăn giảm nên mình cũng điều chỉnh máy giảm lại, chỉ còn 7 giây quăng thức ăn ra, số phút nghỉ giữ nguyên là 5 phút. Buổi chiều từ 15 giờ đến 19 giờ thì tôm ăn mạnh trở lại. Thì dựa vào cách canh nhá ở trên thì ta có thể chỉnh máy quăng thức ăn ra với cái số giây phù hợp. Trên đây FarmX chỉ nêu cách cho ăn phổ biến nhất, còn tùy thuộc vào mỗi hộ nuôi mà cách điều chỉnh máy cho ăn và canh nhá khác nhau. Hy vọng là thông tin này hữu ích đến cho mọi người. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những clip tiếp theo.